Nga và Ukraine tố nhau oanh kích nảy lửa ở Donetsk, Luhansk. Ukraine tuyên bố kiểm soát 179 khu vực ở Kherson, cảnh báo nguy hiểm từ dàn chiến hạm mang tên lửa của Nga. Theo CNN, Kherson đã trở thành một thành phố tiền phương. Ukraine gặp khó khăn chồng chất. Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Anh nhận định Ukraine đang có động lực, nhưng Nga sẽ không bỏ cuộc. Các tin tức khác, Tổng thống Joe Biden cho biết Mỹ sẽ cạnh tranh quyết liệt, nhưng không muốn xung đột với Trung Quốc. Thủ tướng Úc vừa trao đổi tích cực với các nhà lãnh đạo Trung Quốc và Mỹ. Bà Pelosi khẳng định luôn có sức ảnh hưởng, kể cả khi đảng Cộng hòa kiểm soát Hạ viện. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, liên quan xung đột Đông Âu, mới đây Nga và Ukraine liên tục cáo buộc lẫn nhau oanh kích dữ dội tại Donetsk và Luhansk. Phía Moscow và các đồng minh nói rằng lực lượng của Kyiv không ngừng sử dụng hỏa thần HIMARS do Mỹ cung cấp để tấn công, theo Sputnik News. Sputnik dẫn lời quan chức thân Nga ở tỉnh Luhansk cho rằng lực lượng Ukraine đã sử dụng hệ thống pháo bắn loạt HIMARS do Mỹ cung cấp để nhắm mục tiêu vào làng Sabivka ở Luhansk. Quan chức thuộc Cộng hòa Nhân dân Luhansk LPR tự xưng cáo buộc Ukraine đã bắn 5 rocket vào Sabivka lúc hơn 20 giờ tối ngày Chủ nhật 13 tháng 11, khiến nhiều ngôi nhà hư hại. Sputnik cho biết Mỹ đang tiếp tục viện trợ thêm rocket cho Ukraine sử dụng với bệ phóng HIMARS, nằm trong gói hỗ trợ mới trị giá 400 triệu đô la. Tuy nhiên, Tổng thống Joe Biden ngày 9 tháng 11 khẳng định Washington sẽ không cung cấp vũ khí tầm xa để tránh Kyiv sử dụng tấn công sâu vào lãnh thổ Nga, dẫn đến nguy cơ căng thẳng leo thang ngoài tầm kiểm soát. Mặt khác, theo TASS, quan chức Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng cũng cáo buộc binh sĩ Ukraine đã sử dụng hệ thống pháo bắn loạt Grad để tấn công một ngôi làng cùng với 2 quận của thành phố Donetsk. Tổng cộng 15 rocket đã bắn ra, quan chức DPR tự xưng cho biết. Về phía Ukraine, hãng thông tấn Anadolu của Thổ Nhĩ Kỳ cho hay, thống đốc tỉnh Donetsk, ông Pavlo Kirilenko, vào ngày 13 tháng 11 viết trên Telegram rằng Nga đã tập kích gây thiệt hại lớn ở thành phố Bakhmut thuộc Donetsk. CNN đưa tin lực lượng vũ trang Ukraine tố cáo Nga đang tấn công dữ dội ở các khu vực Bakhmut, Avdiivka và Novopavlivka đều thuộc Donetsk. Một số địa phương miền đông khác như Kupiansk và Liman cũng bị tập kích. Các vụ tấn công xảy ra trong lúc quân đội Ukraine bắt đầu tiến vào thành phố miền nam Kherson hôm 11 tháng 11 sau khi Nga rút quân. Hiện báo cáo của các bên về tình hình giao tranh và thiệt hại chưa thể kiểm chứng. Về tình hình ở tỉnh miền nam Kherson, theo đài CNN, quân đội Ukraine khẳng định họ đã tái kiểm soát 179 khu định cư ở bờ Tây sông Dnipro trong tuần trước. Phát ngôn viên quân đội Ukraine là Vladislav Nazarov khẳng định Nga tiếp tục các chiến dịch phòng thủ và xây dựng pháo đài mới ở bờ đông sông Dnipro. Theo phát ngôn viên, Nga hiện triển khai 14 tàu tấn công và một tàu chiến mang theo 8 tên lửa hành trình sẵn sàng oanh kích từ Biển Đen. Còn ở biển Azov, Hải quân Ukraine ngày 13 tháng 11 viết trên Facebook rằng quân địch tiếp tục kiểm soát biển Azov thông qua việc duy trì một chiến hạm làm nhiệm vụ tấn công tại đây. Ở Địa Trung Hải, Nga có 10 tàu tấn công, với 5 trong số đó mang tên lửa hành trình Khalif. Hạm đội này sở hữu tổng cộng 76 tên lửa, Hải quân Ukraine cho biết thêm. Hiện các thông tin trên chưa thể kiểm chứng, Bộ Quốc phòng Nga chưa đưa ra bình luận. Thưa quý vị, cục diện xung đột đã thay đổi bước ngoặt khi Nga từ bỏ kiểm soát thành phố Kherson sau 8 tháng. Phóng viên CNN cho biết Kherson hiện giờ đã trở thành một thành phố tiền phương, chứng kiến khói lửa giao tranh ác liệt. Phóng viên chiến trường Nick Robertson của CNN ngày 13 tháng 11 cho biết, cả đêm Chủ nhật và rạng sáng thứ Hai, mọi người ở thành phố Kherson đã nghe thấy tiếng lực lượng Nga khai hỏa từ phía bên kia sông Dnipro, nơi họ rút lui và đang xây dựng tuyến phòng thủ mới. Phóng viên CNN nhận định không rõ liệu giao tranh có bùng nổ gần Kherson hay không, vì hai bên đang cách nhau dòng sông chiến lược Dnipro. Để vượt qua dòng sông rộng lớn này, cả Nga hay Ukraine đều phải chịu rủi ro lớn là phơi mình dưới hỏa lực của đối phương.
Theo CNN, giới chức Ukraine hiện tập trung khôi phục điện, nước và các dịch vụ thiết yếu cho người dân. Mạng Internet 3G vẫn chưa được phục hồi. Đồng thời, quan chức Ukraine cũng duy trì lệnh giới nghiêm từ 5 giờ chiều đến 8 giờ sáng mỗi ngày. Lực lượng an ninh Ukraine cảnh báo nhiều mối nguy hiểm, bao gồm một số binh sĩ Nga chưa kịp rút đi và đang mặc thường phục trà trộn ở khu dân cư. Hơn nữa, Ukraine nói lính Nga đã gài chất nổ dày đặc và có thể tấn công Kherson từ xa. Vì vậy, người dân và giới truyền thông bị hạn chế thành phố này. Điều kiện thời tiết cũng rất khó khăn với nhiệt độ giảm xuống mức 0 vào ban đêm. Giới chức Ukraine khuyến nghị những ai gặp khó khăn lớn ở Kherson có thể di tản tới những nơi khác do quân đội của Kyiv kiểm soát. Theo Sky News, đầu tuần trước, các tướng chỉ huy Nga thông báo không tiếp tục kiểm soát thành phố Kherson. Bộ Quốc phòng Nga ngày 12 tháng 11 cho hay, toàn bộ hơn 30.000 quân nhân và khoảng 5.000 đơn vị khí tài cùng các vật tư khác đã được rút sang bờ đông sông Dnipro. Dù vậy, Nga vẫn nắm giữ khoảng 70% tỉnh Kherson và Điện Kremlin khẳng định việc rút lui là một chiến lược đúng đắn, phù hợp. Người phát ngôn Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết Moscow tiếp tục xem tỉnh Kherson là một phần lãnh thổ của Nga. Thưa quý vị, theo Reuters, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace ngày 13 tháng 11 nhận định Ukraine đang có động lực mạnh mẽ trong xung đột. Tuy nhiên, Moscow còn lâu mới từ bỏ chiến dịch quân sự đặc biệt. Động lực tiến lên đang nghiêng về phía Ukraine, Bộ trưởng Anh Wallace nói. Nga có lẽ đang lo lắng và thất vọng về điều đó, nhưng đừng bao giờ đánh giá thấp người Nga, lịch sử nhắc chúng ta ghi nhớ điều đó. Theo ông Wallace, việc Ukraine tái kiểm soát thành phố Kherson chỉ là một lợi thế nhỏ trong toàn bộ cuộc xung đột kéo dài. Theo Reuters, việc binh sĩ Nga đi khỏi thành phố Kherson là lần rút quân lớn thứ 3 của Moscow kể từ đầu xung đột, sau cuộc hành quân khỏi vùng ngoại ô thủ đô Kyiv vào tháng 3 và rút khỏi tỉnh Đông Bắc Kharkiv vào tháng 9. Đài CNN trích dẫn ý kiến của giới phân tích phương Tây cho rằng quân đội Nga được đánh giá đã có quyết định đúng đắn khi rút quân khỏi thành phố Kherson và bờ Tây sông Dnipro. Ngoài ra, một số chuyên gia cho rằng Nga hoàn toàn có khả năng phát động chiến dịch phản công nếu tập hợp đủ lực lượng và còn quá sớm để tuyên bố họ thất thế ở Ukraine. Tổng thống Ukraine Zelensky vào tối Chủ nhật ngày 13 tháng 11 khẳng định người Ukraine đang ngày càng tự tin vào khả năng đẩy lùi quân Nga, hãng tin Anadolu cho biết. Cụ thể, Tổng thống Zelensky trong video tối ngày 13 tháng 11 đã phát biểu: tất cả chúng ta đều đang cảm nhận một thắng lợi ở phía trước. Đó là do chúng ta luôn giữ vững đoàn kết và hiểu rằng ta đang làm điều đúng đắn trên quê hương mình. Ông Zelensky cảm ơn lực lượng vũ trang Ukraine vì lòng dũng cảm và sự hy sinh của họ. Ông cũng ca ngợi người Ukraine làm việc trong các ngành nghề khác nhau, từ ngoại giao đến công nhân đường sắt, đã và đang góp sức đáng kể cho nỗ lực đẩy lùi quân Nga. Ngoài ra, ông Zelensky cho biết Nga tiếp tục không kích và pháo kích ở các tỉnh Sumy, Kharkiv, Donetsk và Luhansk. Phía Ukraine thề đáp trả tương xứng. Tổng thống Zelensky nói, chúng tôi sẽ làm mọi thứ để kẻ địch lãnh hậu quả ở mức tối đa. Nhà lãnh đạo cảnh báo lực lượng Nga đang tăng cường tấn công quân Ukraine ở Donetsk. Mức độ tấn công của Moscow không hề giảm xuống, nhưng sự bền bỉ và tinh thần chiến đấu của những người lính Ukraine luôn ở mức cao nhất. Chúng ta sẽ không cho phép các phòng tuyến bị xuyên thủng. Anadolu dẫn lời ông Zelensky tuyên bố. Về phía Nga, hãng TASS dẫn thông báo của Bộ Quốc phòng Nga ngày 13 tháng 11 cho biết, sau các cuộc tấn công thành công, quân Nga hoàn toàn kiểm soát làng Mayorsk thuộc Donetsk. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenkov cho biết, khu định cư Mayorsk đã được giải phóng hoàn toàn theo hướng Donetsk, và đây là kết quả của các cuộc tấn công thành công của quân đội Nga. Lực lượng Ukraine cũng chịu nhiều thiệt hại về cả người lẫn khí tài quân sự, vị phát ngôn viên cho biết thêm. Hiện các tuyên bố về tình hình giao tranh chưa thể được kiểm chứng độc lập. Trước đó, giới lãnh đạo Nga nói rằng không có lựa chọn nào khác ngoài tiến hành nhiệm vụ quân sự đặc biệt từ ngày 24 tháng 2 để phi quân sự hóa và phi phát xít hóa Ukraine. Tổng thống Vladimir Putin nhiều lần khẳng định các mục tiêu của chiến dịch nhất định sẽ hoàn thành triệt để. Chuyển sang các tin tức khác, Reuters trích lời Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 13 tháng 11 khẳng định Washington sẽ tiếp tục duy trì các đường dây liên lạc và tuyệt đối không muốn xung đột với Trung Quốc. Tuyên bố được Tổng thống Biden đưa ra ngay trước cuộc họp thượng đỉnh G20 ở Indonesia vào tuần này.
được dự đoán là diễn ra căng thẳng vì nhiều vấn đề địa chính trị nóng bỏng. Đáng chú ý, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào thứ Hai, ngày 13 tháng 11 cũng tổ chức thảo luận trực tiếp lần đầu tiên trong nhiệm kỳ của ông Biden. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan nói với báo chí, cuộc gặp dự kiến kéo dài vài giờ đồng hồ. Tổng thống Joe Biden đã tới đảo Bali của Indonesia sau khi tham dự các hội nghị thượng đỉnh ở Campuchia. Ông cho biết Mỹ sẽ cạnh tranh mạnh mẽ với Trung Quốc, nhưng đồng thời đảm bảo sự cạnh tranh không biến thành xung đột. Theo Reuters, cuộc họp G20 được dự đoán sẽ tập trung thảo luận về các vấn đề nóng như xung đột ở Ukraine, những cam kết về khí hậu, vấn đề an ninh lương thực, vấn đề căng thẳng ở eo biển Đài Loan, Biển Đông và bán đảo Triều Tiên. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã có mặt tại đảo Bali trước thềm hội nghị thượng đỉnh G20 và chia sẻ những quan điểm của Moscow về cuộc họp đáng chú ý này. Reuters ngày 13 tháng 11 cho biết, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng G20 không phải là diễn đàn để xử lý các vấn đề an ninh. Thay vào đó, nên tập trung giải quyết các thách thức kinh tế mang tính cấp bách trên phạm vi toàn cầu. Ngoại trưởng Lavrov cũng cáo buộc phương Tây đang cố gắng quân sự hóa vùng Đông Nam Á nhằm kiềm chế lợi ích của Trung Quốc và Nga tại khu vực này. Ông Lavrov nhận định, chúng tôi tin rằng G20 nên tập trung giải quyết các vấn đề kinh tế xã hội. Việc mở rộng chương trình nghị sự sang các lĩnh vực hòa bình và an ninh mà nhiều quốc gia đang đề cập là không khả thi. Đây sẽ là một sự xâm phạm trực tiếp vào nhiệm vụ của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và sẽ làm xói mòn bầu không khí tin cậy và hợp tác trong G20. Trong bài phát biểu, ông Lavrov cho biết cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu sẽ trở thành một phần quan trọng trong nội dung thảo luận ở Bali khi thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc trên Biển Đen hết hạn vào ngày 19 tháng 11. Theo Reuters, Moscow đang kêu gọi phương Tây nới lỏng một số biện pháp trừng phạt mà họ cho rằng đang ngăn chặn hoạt động xuất khẩu nông sản và các loại phân bón quan trọng. Cho đến nay, Nga vẫn từ chối cam kết gia hạn thỏa thuận cho phép xuất khẩu ngũ cốc từ các cảng phía nam của Ukraine. Reuters cho hay, Ngoại trưởng Nga dẫn đầu phái đoàn Nga đến tham dự thượng đỉnh G20 sau khi Tổng thống Vladimir Putin không tham dự. Được biết, Ukraine không phải là thành viên của tổ chức G20 nhưng đã được nước chủ nhà Indonesia mời làm giám sát viên. Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky dự kiến sẽ có bài phát biểu tại hội nghị lần này. Thưa quý vị, Tổng thống Indonesia Joko Widodo ngày 13 tháng 11 đã thông báo lập quỹ chung của G20 về phòng chống dịch bệnh. Ông cảnh báo rằng số tiền gây quỹ tính đến nay không đủ để chuẩn bị ứng phó với các đại dịch trong tương lai. Nguồn quỹ được Indonesia, nước đang giữ ghế Chủ tịch G20, khởi xướng nhằm tài trợ cho các nước có thu nhập trung bình và thấp, tiến hành nỗ lực giám sát, nghiên cứu và bao phủ vaccine rộng rãi hơn để phòng ngừa nhiều dịch bệnh. Bộ trưởng Ngân khố Mỹ Janet Yellen nói rằng nguồn quỹ sẽ thúc đẩy đầu tư để chuẩn bị ứng phó với các nguy cơ đại dịch. Đến nay, quỹ có khoảng 1,4 tỷ đô la, bao gồm khoản đóng góp của Indonesia, Mỹ và Liên minh châu Âu, cũng như từ một số tổ chức từ thiện như nền tảng Bill và Melinda Gates. Theo Reuters, quỹ được thành lập trong bối cảnh nhiều nước đang phát triển đã hoang mang và tức giận trong đại dịch COVID-19, khi các nước giàu đã ồ ạt tích trữ nguồn lực như vaccine để chiến đấu với virus. Ngân hàng Thế giới, tổ chức được ủy thác của quỹ G20 và WHO, tổ chức tư vấn cho quỹ, ước tính rằng hiện tại, mỗi năm thế giới thiếu khoảng 10,5 tỷ đô la để chuẩn bị cho các đại dịch trong tương lai. Reuters cho biết, Thủ tướng Úc Anthony Albanese vừa trao đổi ngắn gọn với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường ở bên lề hội nghị thượng đỉnh ASEAN tại Campuchia hôm 13 tháng 11. Động thái này có thể nhằm chuẩn bị cho cuộc họp thượng đỉnh chính thức giữa Úc-Trung. Thủ tướng Úc Anthony Albanese nói với báo chí, cuộc gặp Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã diễn ra tích cực, mang tính xây dựng. Theo Reuters, quan hệ giữa Canberra và Bắc Kinh trong những năm gần đây đã trở nên căng thẳng sau khi Trung Quốc trừng phạt một số hàng hóa xuất khẩu của Úc và phản ứng mạnh mẽ với đề xuất của Canberra về điều tra nguồn gốc COVID-19. Mặt khác, Thủ tướng Albanese cho biết ông cũng vừa có cuộc gặp tích cực dài khoảng 40 phút với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Nội dung xoay quanh nhiều vấn đề như biến đổi khí hậu, sự thay đổi của môi trường an ninh sau xung đột Nga-Ukraine và về Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS giữa Úc với Mỹ, Anh. Ngoài ra, Thủ tướng Albanese cho hay hội nghị thượng đỉnh ở Campuchia đã nâng cấp thỏa thuận thương mại tự do ASEAN, Úc
New Zealand. Ông Albanese nói thêm, những cải thiện trong thỏa thuận bao gồm các khía cạnh trong thương mại điện tử, cạnh tranh, quy trình thuế quan, tạo thuận lợi thương mại và các quy tắc xuất xứ. Thưa quý vị, trong khi cuộc đua giành quyền kiểm soát Hạ viện Mỹ đang nghiêng về đảng Cộng hòa, Reuters cho hay Chủ tịch Hạ viện đương nhiệm bà Nancy Pelosi khẳng định rằng tôi luôn có sức ảnh hưởng của mình. Bà lưu ý kết quả vẫn còn chưa ngã ngũ và chưa thể nói chắc điều gì. Theo Reuters, trong một vài cuộc phỏng vấn trên truyền hình, bà Pelosi, lãnh đạo đảng Dân Chủ ở Hạ viện, đánh giá rằng đảng của bà có tương lai tươi sáng hơn nhiều trong Quốc hội khóa mới sau khi các đối thủ đảng Cộng hòa chứng kiến kết quả không như kỳ vọng trong bầu cử giữa kỳ. Bà Pelosi cho biết sẽ tập trung vào tương lai của đảng Dân Chủ thay vì của bản thân trong cuộc bỏ phiếu bầu lãnh đạo của đảng này ở Hạ viện ngày 30 tháng 11. Luôn có mọi cách để thể hiện sức ảnh hưởng. Chủ tịch Hạ viện là vị trí có quyền lực đáng kể, nhưng dù sao, tôi vẫn luôn có sức ảnh hưởng của mình, bà Pelosi phát biểu trên đài CNN. Đảng Dân Chủ đã bảo vệ thành công quyền kiểm soát Thượng viện sau cuộc bỏ phiếu giữa kỳ ngày 8 tháng 11, giúp Tổng thống Joe Biden có lợi thế lớn trong 2 năm cuối nhiệm kỳ. Trong khi đó, quyền kiểm soát Hạ viện vẫn chưa được định đoạt. Đến nay, phiếu bầu tiếp tục được kiểm đếm và chưa có đảng nào giành đủ 218 ghế cần thiết, dù đảng Cộng hòa đang dẫn trước. Tình hình rất xích sao, chúng tôi sẽ không bỏ cuộc, bà Pelosi nói trong một cuộc phỏng vấn vào cuối tuần với ABC News. Bà Pelosi, người hiện đứng thứ 2 trong danh sách kế vị Tổng thống, đã chiến thắng nhiệm kỳ nghị sĩ thứ 19 vào hôm 8 tháng 11 với hơn 83% phiếu bầu. Khi được hỏi việc chồng bà bị tấn công gần đây ảnh hưởng thế nào đến tương lai chính trị, bà Pelosi cho biết không có kế hoạch rời Quốc hội và bà luôn tìm cách phát triển con đường cho đảng Dân Chủ. Nữ quan chức cũng bày tỏ ủng hộ ông Joe Biden tìm kiếm nhiệm kỳ Tổng thống thứ 2 nếu ông quyết định tranh cử. Đặc phái viên khí hậu Mỹ John Kerry cho biết, một số quốc gia đã phản đối mục tiêu hạn chế mức tăng nhiệt độ toàn cầu dưới 1,5 độ C trong văn bản chính thức của Hội nghị thượng đỉnh COP27 tại Ai Cập vào hôm 12 tháng 11 vừa qua. Cụ thể, ông Kerry nói rằng, rất ít quốc gia đề cập đến mục tiêu này, nhưng trên thực tế, văn bản này đã được thông qua tại Hội nghị thượng đỉnh COP diễn ra ở Glasgow của Scotland hồi năm ngoái. Và tôi tin rằng Ai Cập không muốn các nước rút khỏi thỏa thuận đã đạt được ở Glasgow trong sự kiện lần này, ông Kerry nói thêm. Các quốc gia đã nhất trí nỗ lực để hạn chế nhiệt độ toàn cầu tăng lên 1,5 độ C theo thỏa thuận khí hậu Paris trong cuộc họp thượng đỉnh của Liên Hợp Quốc tại Pháp vào năm 2015. Thỏa thuận này được xem là bước đột phá lớn trong tham vọng chống biến đổi khí hậu toàn cầu. Sự nóng lên toàn cầu có thể gây ra hậu quả tồi tệ nhất nếu chạm ngưỡng 1,5 độ C. Tuy nhiên, phát thải khí nhà kính vẫn gia tăng và các nhà khoa học cho rằng thế giới có thể bỏ lỡ mục tiêu trên nếu không nghiêm túc và nhanh chóng tìm ra tiếng nói chung trong việc thực hiện hành động vì khí hậu. Một chuyến tàu chở hàng bị trật đường ray ở phía Nam Úc vào sáng nay 14 tháng 11 đã khiến hơn 20 thùng container nằm chất chồng lên nhau. Hình ảnh sau đây của Reuters cho thấy rõ hiện trường ngổn ngang. Reuters dẫn thông báo của dịch vụ khẩn cấp bang Victoria cho biết khoảng 16 toa tàu chở hơn 20 thùng container đã gặp sự cố ở vị trí cách thành phố Melbourne khoảng 100 km về hướng Tây Nam. Cơ quan chính quyền bang Victoria nói thêm, không có ai bị thương trong vụ việc, nguyên nhân sự cố đang được điều tra. Được biết tình hình thời tiết gần đây ở Victoria không tốt, lũ lụt được ghi nhận tại nhiều nơi trên khắp tiểu bang ngày 14 tháng 11 sau trận mưa lớn vào đêm hôm trước. Tin tức vừa rồi đã khép lại chương trình hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.